Đây là một cái tựa game cho phép bạn trở thành hoàng thượng và dấn thân vào cuộc phiêu lưu của ngài. Demo miễn phí đang có mặt trên Steam. Hi, xin chào tất cả các bạn đã đến quay trở lại với Billy Game Channel. Tôi là 143. Thì mới đây Double Danger Studio vừa tung ra bản demo tựa game có tên là Little Kitty Big City, một tựa game cực đáng yêu và vui nhộn về loài mèo. Nếu bạn đã từng chơi Stray, Hoàng thượng phiêu lưu ký thì Little Kitty Big City cũng là một tựa game tương tự. Nếu vì lý do nào đó bạn không thể chơi Stray thì đây là một cuộc phiêu lưu hoàn hảo dành cho bạn. Trong tựa game, bạn sẽ vào vai hoàng thượng và cùng ngài tìm đường về nhà. Trên hành trình bạn sẽ gặp những người bạn, đối mặt với nhiều thử thách hay chọc phá những người hàng xóm và khám phá thế giới qua đôi mắt của một chú mèo. Cấu hình để chơi được Little Kitty Big City cũng rất là nhẹ, chỉ cần 4GB bộ nhớ và chip Core i5 là có thể chơi tốt từ game này. Game cho Direct Demo miễn phí và dự kiến sẽ ra mắt vào năm sau.